Nhờ ông lớn công nghệ sắp vào Việt Nam, có 13-14 dự án quy mô trong các ngành công nghiệp bán dẫn, công nghệ tương lai đang thương thảo giữa các bộ ngành với tập đoàn FDI lớn. Trong trong đó, một số dự án được thực hiện trong năm 2024. Vì vậy, ông cho rằng không phải quá lo ngại khi CEO nhiều tập đoàn công nghệ lớn như Nvidia, Apple đã đến Việt Nam tìm hiểu cơ hội đầu tư. Apple đến Việt Nam tìm hiểu cơ hội đầu tư nhưng rất nhanh chóng sau đó lại công bố dự án đầu tư tại các nước trong khu vực như Indo, Malaysia và Thái Lan. Vietnam and other countries like Indonesia, Malaysia and Thailand all want to attract technology FDI. APEC, the world leading large investor, but where to invest in their right. Có một dự án FDI công nghệ cao thực sự muốn mở rộng đầu tư tại Việt Nam là dự án Intel tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng vì lý do nào đó, họ chưa mở rộng đầu tư và dùng nguồn vốn này để sang Malaysia. Đây cũng là chuyện bình thường. Nếu 10 tập đoàn công nghệ lớn mà 5 tập đoàn quyết định đầu tư vào Việt Nam là tốt rồi. Trường hợp 10 người đến mà chỉ 2 đầu tư vào Việt Nam thì mới là đáng lo. Therefore, I have to connect when investor come to Vietnam to explore investment opportunity, but now investment project in another country. Vấn đề lo ngại hiện nay là chúng ta muốn phát triển ngành công nghiệp bán dẫn, phát triển các công nghệ tương lai như thực tế ảo, AI, IoT, Big Data, thì điều các tập đoàn công nghệ lớn họ đang cân nhắc không phải là ưu đãi đầu tư. Investment incentive on tech land and infrastructure are only a part. They want to come to Vietnam invest. And they have agree with each other. They will shorten the time to carry but usually listening, produce, cycling and project. Thứ hai, mỗi tập đoàn lớn đều có những yêu cầu riêng. Samsung vào Việt Nam đầu tư đưa ra 18 yêu cầu. Doanh nghiệp nội muốn làm công nghiệp hỗ trợ cho Samsung phải đáp ứng 18 yêu cầu về kinh tế, bảo đảm hợp đồng, thời gian, chất lượng, số lượng sản phẩm cung ứng, đảm bảo các yêu cầu về xã hội như tiền lương trả cho công nhân, không được áp bức lao động và phải thực hiện trách nhiệm với cộng đồng dân cư. Tương tự, Intel khi đầu tư nhà máy sản xuất tại Việt Nam thì đã đưa ra những 28 yêu cầu.